Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi TV giải trí tổng hợp. Trong văn học và lịch sử, hình ảnh các mỹ nhân luôn là nguồn cảm hứng bất tận, khơi dậy biết bao cảm xúc và suy tư. Mỹ nhân không chỉ là hiện thân của vẻ đẹp hình thể mà còn mang trong mình nét đẹp tâm hồn, trí tuệ và sự kiêu hãnh. Họ xuất hiện trong những trang sách, những bức tranh và cả trong cuộc sống đời thường, như những viên ngọc quý sáng lấp lánh giữa dòng chảy thời gian. Từ những nữ hiệp anh hùng trong tiểu thuyết cổ điển, những nữ thi sĩ tài hoa trong văn chương, đến những người phụ nữ hiện đại với sự nghiệp thành công và trái tim nhân hậu, các mỹ nhân đã và đang tạo nên dấu ấn đậm nét, làm phong phú thêm bức tranh cuộc sống. Hôm nay, tôi xin làm series video để bình chọn 10 mỹ nhân tuyệt sắc nhất trong các thời kỳ của Trung Quốc, bao gồm mỹ nhân trong các tác phẩm lịch sử lẫn trong các tiểu thuyết kiếm hiệp của các nhà văn Trung Quốc, từ Kim Dung, Cổ Long cho đến Lương Vũ Sinh, Ngọa Long Sinh và Ôn Thụy An. Ở video này sẽ đưa chúng ta vào hành trình khám phá những nét đẹp muôn màu của các mỹ nhân để thấy rằng vẻ đẹp không chỉ dừng lại ở hình thức bề ngoài mà còn nằm sâu trong tâm hồn và tài năng của mỗi người phụ nữ. Bắt đầu series, tôi xin làm về các mỹ nhân của thời Tống. Thứ 10, A Châu, nàng thiên nga trắng, dựa bão tố giang hồ. A Châu, cái tên gợi lên hình ảnh một thiếu nữ dịu dàng, xinh đẹp nhưng lại mang số phận đầy bi kịch trong Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung. A Châu là con gái của Đoàn Chính Thuần, vị vương tử đào hoa của nước Đại Lý, và Nguyễn Tinh Trúc, một mỹ nhân tài sắc vẹn toàn. Tuy là con gái vương gia nhưng A Châu từ nhỏ đã bị cha mẹ bỏ rơi, sống lang thang nơi giang hồ và được gia tộc Mộ Dung nhận làm tỷ nữ. A Châu được miêu tả là một cô gái xinh đẹp với đôi mắt sáng long lanh, mái tóc đen dài thướt tha và nụ cười rạng rỡ như hoa. Nàng sở hữu khí chất dịu dàng, thanh tao, toát lên vẻ đẹp thuần khiết, thánh thiện. A Châu có tính cách hiền lành, lương thiện, luôn quan tâm giúp đỡ người khác. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng thích ứng nhanh chóng và xử lý tình huống linh hoạt. Tình yêu thương phẩm chất nổi bật nhất của A Châu. Nàng yêu Tiêu Phong bằng cả trái tim và luôn hết lòng vì anh, dù phải đối mặt với nhiều thử thách, hy sinh. A Châu không nổi tiếng về võ công cao cường nhưng có khả năng cải trang và biến đổi hình dạng một cách tài tình. Kỹ năng này đã giúp ích cho A Châu trong nhiều tình huống nguy hiểm. A Châu đem lòng yêu Tiêu Phong, vị anh hùng võ lâm với tấm lòng cao thượng nhưng mang số phận truân chuyên. Tình yêu của họ trong sáng, chân thành nhưng lại gặp nhiều trắc trở, thử thách bởi những hiểu lầm và định kiến. Cuối cùng, vì A Châu mà Tiêu Phong quyết định từ giã giang hồ, về trốn biên ngoại thả dê chăn cừu, sống với nhau bình an. Tiếc thay, hứa thật nhiều rồi thất hứa cũng thật nhiều. Bi kịch lớn nhất của A Châu là khi cô quyết định giả trang làm Đoàn Chính Thuần, để rồi chết dưới tay người yêu mình là Tiêu Phong. Cái chết của A Châu để lại nỗi đau không nguôi trong lòng Tiêu Phong và trở thành một trong những khoảnh khắc bi thương nhất trong Thiên Long Bát Bộ. Thứ 9, Công Tôn Lục Ngạn, đóa sen trắng trong giang hồ hiểm ác. Công Tôn Lục Ngạn là một nhân vật nữ phụ nhưng đóng vai trò quan trọng trong tác phẩm Thần Điêu Đại Hiệp của nhà văn Kim Dung. Nàng được mệnh danh là tiểu thư tuyệt tình cốc với vẻ đẹp trong sáng, thuần khiết nhưng lại mang số phận đầy bi kịch. Lục Ngạn là con gái duy nhất của Công Tôn Chỉ, chủ nhân tuyệt tình cốc. Và Cầu Thiên Xích, nàng lớn lên trong một thung lũng hoang sơ, tách biệt khỏi thế giới bên ngoài, chỉ được tiếp xúc với những bí kíp võ công và những câu chuyện bi thương về mối tình oan nghiệt của cha mẹ. Lục Ngạn được miêu tả là một cô gái xinh đẹp, có đôi mắt to tròn long lanh, mái tóc đen dài thướt tha và làn da trắng mịn. Nàng sở hữu khí chất thanh tao, thoát tục, toát lên vẻ đẹp trong sáng. Thuần khiết như sương mai, Lục Ngạn có tính cách hiền lành, lương thiện, luôn quan tâm giúp đỡ người khác. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng học hỏi nhanh chóng và am hiểu nhiều kiến thức về y thuật, võ công. Tuy nhiên, Lục Ngạn cũng có phần yếu đuối, thiếu quyết đoán, dễ bị ảnh hưởng bởi hoàn cảnh sống và những người xung quanh. Lục Ngạn đem lòng yêu Dương Quá, chàng thiếu niên mồ côi với tài năng võ công phi phàm và tấm lòng nhân hậu. Tình yêu của họ trong sáng, đẹp đẽ nhưng lại gặp nhiều trắc trở, thử thách bởi những âm mưu đen tối và sự khác biệt về hoàn cảnh. Bi kịch của Lục Ngạn bắt nguồn từ mối tình oan nghiệt của cha mẹ và sự thù hận dai dẳng giữa hai gia đình. Nàng bị cuốn vào vòng xoáy tranh giành quyền lực, phải lựa chọn giữa tình yêu và gia đình. Cái chết của Lục Ngạn là một trong những khoảnh khắc bi thương nhất trong Thần Điêu Đại Hiệp. Nàng hy sinh bản thân để cứu Dương Quá và kết thúc mối thù hận dai dẳng giữa cha mẹ mình. Thứ 8, Trung Linh nàng, tiểu yêu tinh, tinh nghịch. Trung Linh là một nhân vật nữ phụ nhưng lại mang đến nhiều màu sắc thú vị cho tác phẩm Thiên Long Bát Bộ của nhà văn Kim Dung. Nàng được mệnh danh là tiểu yêu tinh với vẻ ngoài xinh xắn, tính cách tinh nghịch, đáng yêu và số phận đầy bất ngờ.
Trung Linh là con gái của Cam Bảo Bảo, biệt danh Tiết Dạ Xoa, và Trung Vạn Cừu, chủ nhân Vạn Kiếp Cốc. Tuy nhiên, cha ruột của nàng lại là Đoàn Chính Thuần, trấn Nam Vương của Đại Lý. Trung Linh được miêu tả là một cô gái xinh đẹp, có thân hình nhỏ nhắn, mái tóc đen dài thắt bím và đôi mắt to tròn long lanh. Nàng sở hữu khí chất tinh nghịch, đáng yêu, toát lên vẻ trẻ trung, năng động. Trung Linh có tính cách hồn nhiên, vui vẻ, luôn mang đến tiếng cười cho mọi người xung quanh. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng thích ứng nhanh chóng và xử lý tình huống linh hoạt. Tuy nhiên, Trung Linh cũng có phần bướng bỉnh, hay bày trò nghịch ngợm và đôi khi khiến người khác phải giờ khóc giờ cười. Trung Linh được truyền dạy võ công từ mẹ. Nàng sử dụng ám khí điêu luyện và có khả năng biến hóa khôn lường. Ngoài ra, nàng còn có một người bạn nhỏ luôn theo bên mình là Tiềm Điện Điêu. Trung Linh đem lòng yêu Đoàn Dự, vị hoàng tử tài ba, dung mạo khôi ngô tuấn tú của nước Đại Lý. Tuy nhiên, tình yêu của họ gặp nhiều trắc trở, thử thách bởi những hiểu lầm. Trung Linh góp phần tạo nên bầu không khí vui tươi, hài hước cho Thiên Long Bát Bộ, giúp xoa dịu những tình tiết bi thương và căng thẳng trong truyện. Nàng cũng là biểu tượng cho tình yêu trong sáng, hồn nhiên và niềm tin vào cuộc sống. Thứ 7, Mộc Uyển Thanh, ma nữ mạnh mẽ, kiên cường. Mộc Uyển Thanh là một nhân vật nữ quan trọng trong Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung. Được mệnh danh là ma nữ, nàng mang vẻ ngoài xinh đẹp, tính cách mạnh mẽ, kiên cường và số phận đầy bí ẩn. Mộc Uyển Thanh là con gái của Đoàn Chính Thuần, vị vương tử đào hoa đa tình của nước Đại Lý, và Tu La Đao Tần Hồng Miên, một cao thủ võ lâm bí ẩn. Tuy nhiên, Mộc Uyển Thanh từ nhỏ được sư phụ Tần Hồng Miên nuôi dưỡng và truyền dạy võ công. Tần Hồng Miên chỉ nói là mình thu nhặt được cô chứ không thừa nhận là mẹ của cô, nên cô không hề biết cha mẹ mình là ai. Mộc Uyển Thanh được miêu tả là một cô gái xinh đẹp, có đôi mắt to tròn long lanh, mái tóc đen dài thướt tha và nụ cười rạng rỡ. Nàng sở hữu khí chất lạnh lùng, bí ẩn, toát lên vẻ đẹp kiêu sa, mạnh mẽ. Mộc Uyển Thanh có tính cách mạnh mẽ, kiên cường, độc lập, không thích dựa dẫm vào người khác. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng học hỏi nhanh chóng và am hiểu nhiều kiến thức về độc dược, võ công. Mộc Uyển Thanh cũng có phần lạnh lùng, ít nói, thường che giấu cảm xúc của mình, khiến người khác khó gần. Tuy nhiên, bên trong vẻ ngoài lạnh lùng ấy là một trái tim ấm áp, luôn quan tâm giúp đỡ những người yếu thế. Mộc Uyển Thanh được truyền dạy võ công cao cường từ sư phụ. Nàng sử dụng ám khí điêu luyện và có biệt danh Tiên Tử Kiếm Khách. Số phận của nàng cũng giống Trung Linh. Mộc Uyển Thanh đem lòng yêu Đoàn Dự, vị hoàng tử tài ba, dung mạo khôi ngô tuấn tú của nước Đại Lý. Tuy nhiên, tình yêu của họ gặp nhiều trắc trở, thử thách bởi những hiểu lầm. Sau này thì những hiểu lầm đó mới được giải quyết. Thứ 6, Hoàng Dung, nàng nữ hiệp thông minh. Hoàng Dung là nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết Anh hùng xạ điêu của Kim Dung và cũng xuất hiện trong Thần Điêu Đại Hiệp. Nàng được biết đến với biệt danh nữ hiệp nhờ vẻ đẹp trong sáng, thông minh, lanh lợi và võ công cao cường. Hoàng Dung là con gái duy nhất của Đông Tà Hoàng Dược Sư, một trong ngũ tuyệt cao thủ võ lâm, và Phùng Hành. Nàng sinh ra và lớn lên trên đảo Đào Hoa. Mẹ nàng mất khi nàng còn nhỏ, được cha truyền dạy võ công và nhiều kiến thức uyên bác. Hoàng Dung được miêu tả là một cô gái xinh đẹp với đôi mắt to tròn long lanh, mái tóc đen dài thướt tha và nụ cười rạng rỡ. Nàng sở hữu khí chất thanh tao, quý phái, toát lên vẻ đẹp trong sáng và thông minh. Hoàng Dung có tính cách thông minh, lanh lợi, nhanh trí, khả năng quan sát tinh tế và xử lý tình huống nhạy bén. Nàng có lòng nhân hậu, luôn quan tâm giúp đỡ người khác, đặc biệt là những người yếu thế. Hoàng Dung cũng có phần tinh nghịch, thích bày trò chọc ghẹo người khác, mang đến tiếng cười cho mọi người xung quanh. Hoàng Dung được truyền dạy võ công cao cường từ cha, am hiểu về kỳ môn độn giáp. Nàng còn được chân truyền đả cẩu bồng pháp và chức bang chủ cái bang từ Bắc Cây Hồng Thức Công. Hoàng Dung đem lòng yêu Quách Tĩnh, chàng thiếu niên chất phác, hiền lành nhưng có ý chí kiên cường và lòng nhân ái. Tình yêu của họ trong sáng, đẹp đẽ, cùng nhau vượt qua nhiều thử thách, gian nan và trở thành cặp đôi anh hùng vang danh võ lâm. Thứ 5, Tức Hồng Lệ, nàng kiếm khách tài ba. Tức Hồng Lệ là một nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết Nghịch Thủy Hàn Kiếm của nhà văn Ôn Thủy An. Tức Hồng Lệ là con gái của Tức Bạch Di, một kiếm khách lừng danh giang hồ, và Cẩm Nương, một mỹ nhân tài sắc vẹn toàn. Tuy nhiên, cha mẹ nàng qua đời sớm và Tức Hồng Lệ được sư phụ Nhạc Ngư lão nhân nuôi nấng và truyền dạy võ công. Tức Hồng Lệ được miêu tả là một cô gái xinh đẹp với thân hình mảnh mai, mái tóc đen dài, đôi mắt to tròn long lanh và nụ cười rạng rỡ. Nàng sở hữu khí chất thanh tao, quý phái, toát lên vẻ lạnh lùng và bí ẩn.
tức Hồng Lệ là một cô gái mạnh mẽ, kiên cường, có lòng tự trọng cao và luôn giữ vững lập trường của mình. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng quan sát tinh tế và xử lý tình huống nhạy bén. Tuy nhiên, tức Hồng Lệ cũng có phần lạnh lùng, ít nói và thường che giấu cảm xúc của mình. Tức Hồng Lệ được truyền dạy võ công cao cường từ sư phụ. Nàng nổi tiếng với khả năng sử dụng kiếm pháp điêu luyện và có biệt danh tiên tử kiếm khách. Tức Hồng Lệ đem lòng yêu thích thiếu thương trại chủ Liên Vân Trại, một thanh niên tài ba và tuấn tú. Tuy nhiên, tình yêu của họ gặp nhiều trắc trở và thử thách bởi những âm mưu đen tối và sự hiểu lầm. Tức Hồng Lệ luôn hết lòng vì thích thiếu thương, sẵn sàng hy sinh bản thân để bảo vệ và giúp đỡ anh. Thứ tư, Ôn Nhu Tiểu Hàn Sơn Yến. Ôn Nhu là một nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết Ôn Nhu Nhất Đao, thuộc hệ liệt Kể Anh Hùng, Ai là Anh Hùng của nhà văn Ôn Thụy An. Nàng được mệnh danh là tiểu thư dịu dàng, nết na và là một trong những nhân vật quan trọng trong mạch truyện. Ôn Nhu là con gái duy nhất của Ôn Vãn, một đại cao thủ và cũng là mệnh quan quyền cao chức trọng triều đình. Được nuôi dạy cẩn thận trong gia đình giàu có, nàng lớn lên trong sự nhung lụa nhưng thiếu thốn trải nghiệm về cuộc sống giang hồ. Ôn Nhu được miêu tả là một cô gái xinh đẹp với thân hình mảnh mai, mái tóc đen dài, đôi mắt to tròn long lanh và nụ cười dịu dàng. Nàng sở hữu khí chất thanh tao, quý phái, toát lên vẻ dịu dàng và thùy mị. Ôn Nhu là một cô gái hiền lành, lương thiện và luôn quan tâm giúp đỡ người khác. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng quan sát tinh tế và xử lý tình huống nhạy bén. Tuy nhiên, Ôn Nhu cũng có phần yếu đuối, thiếu quyết đoán và sẽ bị ảnh hưởng bởi hoàn cảnh sống và những người xung quanh. Ôn Nhu đem lòng yêu Vương Tiểu Thạch, một thanh niên trẻ tuổi chính nghĩa, tuy xuất thân nghèo hèn nhưng lại có chí lớn. Tình yêu của họ trong sáng và đẹp đẽ nhưng gặp nhiều trắc trở và thử thách bởi những âm mưu đen tối và sự khác biệt về hoàn cảnh. Ôn Nhu luôn hết lòng vì Vương Tiểu Thạch, sẵn sàng hy sinh bản thân để bảo vệ và giúp đỡ anh. Thứ ba, Tiểu Long Nữ, nàng tiên cô mộ biểu tượng thanh tao, thoát tục. Tiểu Long Nữ là nhân vật nữ chính trong tiểu thuyết Thần Điêu Đại Hiệp của Kim Dung. Nàng được biết đến với vẻ đẹp băng thanh ngọc khiết, tính cách lạnh lùng nhưng lại có một tình yêu chân thành và đầy bi kịch. Từ nhỏ, Tiểu Long Nữ đã được sư phụ đưa vào cổ mộ, nơi ẩn giật xa rời thế tục, nuôi dưỡng và truyền dạy võ công bí truyền. Nàng lớn lên trong môi trường thanh tịnh, không vướng bụi trần, dẫn đến tính cách lạnh lùng, ít nói, nhưng lại vô cùng trong sáng, thiện lương. Kim Dung miêu tả Tiểu Long Nữ sở hữu nhan sắc thanh tú, thoát tục, khuôn mặt như trăng, tóc như mây, y phục trắng tinh khôi, lộng lẫy như tiên tử dáng trần. Vẻ đẹp của nàng không chỉ nằm ở ngoại hình mà còn toát ra từ khí chất thanh cao. Thoát tục, không nhiễm bụi trần, cô ở trong cổ mộ nhưng nhan sắc vang xa trong giang hồ, đến tận Mông Cổ. Làm cho thái tử Mông Cổ là Hoắc Đô lặn lội đường xa đến để xin diện kiến dung nhan. Núp trong cổ mộ có ai thấy mà truyền tin hay vậy ta? Không ngờ khả năng săn tin của giang hồ võ lâm ngày xưa cũng ghê thật. Là truyền nhân đời thứ ba của phái cổ mộ, Tiểu Long Nữ được truyền dạy võ công thượng thừa, bao gồm Ngọc Nữ Tâm Kinh, Ngọc Nữ Kiếm Pháp, Kim Cổ Côn Pháp. Nàng sử dụng võ công một cách huyền chuyển, thanh tao, ẩn chứa sức mạnh phi thường nhưng lại không mang sát khí. Nàng đã từng đánh bại Kim Luân Pháp Vương khi hai người tỉ thí với nhau, dù khoảng cách tuổi tác, đối phương gấp 2-3 lần so với nàng. Cuộc đời Tiểu Long Nữ gắn liền với mối tình khắc cốt ghi tâm cùng Dương Quá. Đệ tử mà nàng thu nhận, tình yêu của họ vượt qua mọi rào cản của lễ giáo phong kiến, thử thách, thể hiện qua sự đồng hành, thấu hiểu và hy sinh cho nhau. Thứ hai, thần tiên tỷ tỷ Vương Ngữ Yên. Vương Ngữ Yên là một nhân vật nữ quan trọng trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung, được mệnh danh là thần tiên tỷ tỷ với vẻ đẹp mỹ miều, dung nhan tuyệt trần, thông minh tài ba và am hiểu võ công. Nàng đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối các nhân vật và thúc đẩy cốt truyện phát triển. Vương Ngữ Yên là con gái của Đoàn Chính Thuần, vị đoàn vương nước Đại Lý, và Lý Thanh La, một mỹ nhân nổi tiếng trong võ lâm. Tuy nhiên từ nhỏ, nàng sống với mẹ ở Mạn Đà Sơn Trang. Vương Ngữ Yên được miêu tả là một cô gái xinh đẹp tuyệt trần, có đôi mắt long lanh như ngọc, mái tóc đen dài thướt tha và làn da trắng mịn. Nàng sở hữu khí chất thanh cao, quý phái, toát lên vẻ đẹp dịu dàng, tinh tế và đầy cuốn hút. Vương Ngữ Yên có tính cách hiền lành, dịu dàng, luôn quan tâm giúp đỡ người khác. Nàng thông minh, lanh lợi, có khả năng học hỏi nhanh chóng và am hiểu nhiều kiến thức về võ học, âm nhạc và thơ ca. Tuy nhiên, Vương Ngữ Yên cũng có phần yếu đuối, thiếu quyết đoán, dễ bị ảnh hưởng bởi hoàn cảnh sống và những người xung quanh. Tôi từng phân vân khi xếp hạng giữa Tiểu Long Nữ và Vương Ngữ Yên. Cuối cùng tôi quyết định để Vương Ngữ Yên trên một bậc. Lý do
chính là ngộ tính võ đạo cáu kinh khủng của nàng. Vương Ngữ Yên không tập luyện võ công bài bản nhưng lại có khả năng am hiểu sâu sắc về các thế võ, chiêu thức của nhiều môn phái khác nhau. Nàng có thể chỉ ra điểm yếu, điểm mạnh của từng chiêu thức và đưa ra lời khuyên hữu ích cho người luyện võ. Thiết nghĩ, với thiên phú như vậy mà nàng còn luyện võ nữa thì luyện giang hồ có xuất hiện một vị nữ hiệp nữa không? Vương Ngữ Yên đem lòng yêu mộ dung phục, biểu ca của mình. Tuy nhiên, biểu ca của nàng chỉ lo phục hút mà không hề đoái hoài gì với nàng nên cuối cùng nàng đã chấp nhận chàng công tử si tình Đoàn Dự. Tuy rằng, trong bản viết lại mới nhất của mình, Kim Dung đã sửa lại cái kết. Nhưng đối với tôi, cái kết này đã là hoàn hảo rồi. Thứ nhất, Bạch Mẫu Đơn, khuynh đảo biện kinh Lý Sư Sư. Nhắc đến Thủy Hử của Thi Nại Am, người ta thường nhớ đến những hảo hán lương sơn oai hùng, lẫm liệt. Tuy nhiên, tác phẩm cũng mang đến cho độc giả một bông hồng đầy sắc hương, kiều diễm, tài hoa Lý Sư Sư. Lý Sư Sư còn được mệnh danh là Bạch Mẫu Đơn, là một kỹ nữ nổi tiếng nhất kinh thành Biện Kinh. Nàng sở hữu nhan sắc khuynh quốc khuynh thành, khiến bao trái tim say đắm. Vẻ đẹp của nàng được ví như băng tuyết thanh tao, hoa sen trắng tinh khiết, mây trời lộng lẫy. Tuy nhiên, Lý Sư Sư không chỉ đẹp mà còn vô cùng tài năng. Nàng thông thạo cầm kỳ thi họa và am hiểu thơ văn. Nàng là một kỹ nữ hạng sang, chỉ tiếp khách quý và thường xuyên lui tới các văn nhân, thi sĩ. Lý Sư Sư được ví như bông sen giữa bùn lầy, giữ gìn bản thân trong sạch dù chốn hồng trần đầy cám dỗ. Lý Sư Sư là một nhân vật mang nhiều màu sắc, là biểu tượng cho người phụ nữ xinh đẹp, tài năng nhưng đầy bi kịch. Nàng góp phần tô điểm cho bức tranh Thủy Hử thêm rực rỡ, đồng thời cũng mang đến cho người đọc những cảm xúc bồi hồi, xót xa. Do nhân vật Lý Sư Sư không xuất hiện trực tiếp trong Thủy Hử mà được kể lại qua các giai thoại, ngoại truyện nên miêu tả về ngoại hình, tính cách, vai trò của nàng có thể có sự khác biệt tùy theo mỗi nguồn tư liệu. Trên đây là video cảm nhận của cá nhân tôi về các mỹ nhân Trung Quốc thời Tống trong các tác phẩm văn học. Còn các bạn có cảm nhận thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.